Vâng, xin kính chào quý vị ạ. Xin trân trọng cảm ơn ban tổ chức đã mời tôi đến tham dự chương trình rất là tuyệt vời ngày hôm nay và chia sẻ một chút những cái kinh nghiệm rất là khiêm tốn của chúng tôi với vai trò là một nhà cung cấp dịch vụ giải pháp cho các doanh nghiệp Việt Nam và các cái seller Việt Nam bán hàng trên Amazon. Thì không biết là ở trên trong khán phòng ngày hôm nay thì có bao nhiêu anh chị đang bán hàng ra quốc tế ạ? Chúng ta có thể giơ tay chúng ta giao lưu được không ạ? Vâng, cũng khá nhiều cánh tay ạ. Có anh chị nào là đang bán hàng trên Amazon không ạ? Vâng, cũng có rất nhiều người ạ. Vâng. Khi được mời lên chia sẻ thì tôi nghĩ là tôi cũng có một chút kinh nghiệm để chia sẻ với mọi người, nhưng mà vừa nãy tôi ngồi ở dưới khán phòng thì tôi thấy rằng là thực ra hôm nay tôi đến với vai trò là một người học và tôi ghi chép rất là nhiều, tôi ghi chép kín một cái trang giấy luôn, và ngoài ra thì còn rất nhiều những cái slide mà tôi đã chụp nhanh được ở trong điện thoại. Thì tôi hy vọng rằng sau cái chương trình thì ngày hôm nay thì tôi sẽ về tôi tổng hợp lại những cái điều mà tôi đã ghi nhận được trong cái buổi ngày hôm nay, thì nó là những cái kinh nghiệm rất là tuyệt vời. Bởi vì vừa nãy thì ở bên dưới tôi có nói chuyện với anh Bruce. Anh Bruce có chia sẻ là anh đến Việt Nam và anh cảm thấy giống như là ở Trung Quốc cách đây khoảng tầm 10 năm. Đấy, và nhìn thấy là tất cả chúng ta đều có một cái năng lượng. Anh nói là cái năng lượng đây tuyệt vời quá. Đúng không? Anh không nghĩ rằng là Việt Nam chúng ta có một cái lực lượng các bạn trẻ trung nhiều cái năng lượng như vậy và nhiều nhiệt huyết như vậy, và anh ấy cảm thấy rằng là Việt Nam chắc chắn có một cái tương lai rất là tươi sáng về thương mại điện tử. Thì xin giới thiệu với mọi người một chút, thì tôi là Alex Trần, tôi là founder và CEO của Ecom Store Việt Nam. Thì chúng tôi có kinh nghiệm là 7 năm bán hàng trên Amazon cũng như là 5 năm đồng hành với Amazon để phát triển các thương hiệu của Việt Nam trên Amazon. Và sứ mệnh của chúng tôi đó là đồng hành cùng với doanh nghiệp Việt Nam và mang hàng Việt Nam vượt xa khỏi biên giới, cũng như là được yêu mến ở trên toàn thế giới bởi những người tiêu dùng khách hàng toàn cầu. Thì chúng tôi không phải là một người bán hàng giỏi, cũng như không phải là một người bán hàng tốt nhất ở Việt Nam, bởi vì tôi biết rằng ở dưới đây có rất nhiều anh chị và các cái thương hiệu giỏi bán hàng hơn chúng tôi rất nhiều. Chúng tôi chỉ đặt vai trò chúng tôi giống như là một người hỗ trợ đồng hành cùng anh chị để giúp hàng Việt vươn xa biên giới, thì đó là sứ mệnh của chúng tôi. Thì bài chia sẻ của tôi sẽ bao gồm 3 phần. Thứ nhất là tôi chia sẻ những cái khởi đầu và những cái kinh nghiệm của chúng tôi. Thứ hai là hành trình mà chúng tôi đã cùng với các cái doanh nghiệp Việt Nam và cùng các cái thương hiệu Việt Nam kiếm được doanh thu 1 triệu đô trên Amazon như thế nào. Và thứ ba là những cái bài học kinh nghiệm của tôi, thì hy vọng rằng là những kinh nghiệm này có thể giúp anh chị phần nào trong cái hành trình bán hàng thương mại điện tử xuyên biên giới của mình. Thì giống như rất nhiều chia sẻ của các cái speaker, các cái anh chị như anh Sky, đúng không? Anh Sky Giang và rất nhiều các speaker khác chia sẻ đây, thì chúng tôi cũng khởi đầu rất là khiêm tốn. Chúng tôi chỉ có một cái văn phòng với lại 1-2 anh chị em thôi, rất là nhỏ thôi. Sau đấy thì chúng tôi có một cái đội nhóm như hiện tại, và chúng tôi cũng bắt đầu từ những cái đơn hàng rất là nhỏ, có 1-2 đơn hàng một ngày thôi. Và chính từ những cái 1-2 đơn hàng này thì chúng tôi cảm thấy rằng là chúng tôi có thể kiếm được tiền từ thương mại điện tử và cũng như là có thể bán hàng Việt Nam ra thế giới được. Và xin chia sẻ mọi người là cái background tôi làm về tôi làm về xuất nhập khẩu và logistics 10 năm. Và sau đó tôi nhận thấy rằng là có rất nhiều hàng Việt Nam bán ra nước ngoài, nhưng mà không có một cái sản phẩm nào mang thương hiệu của Việt Nam cả, mà toàn là chúng ta đi gia công cho các cái thương hiệu lớn như là Nike hoặc Adidas hoặc là một cái thương hiệu nào đó. Và tôi băn khoăn rằng làm thế nào để Việt Nam có thể bán hàng ra thế giới nhưng mà lại dưới thương hiệu của Việt Nam. Thì điều đó là làm tôi trăn trở và thôi thúc là năm 2015 tôi nghỉ việc và bắt đầu là tìm hiểu về bán hàng online. Thì từ đấy là tôi rất là may mắn là gặp người đồng hành của tôi là anh Tony Triệu. Thì hôm nay cũng có mặt tại đây và thành lập công ty Ecom Store Việt Nam để chúng tôi bắt đầu bán hàng ra nước ngoài. Và hiện nay chúng tôi là một trong những nhà cung cấp dịch vụ giải pháp của Amazon tại Việt Nam. Đây là những sản phẩm đầu tiên mà chúng tôi bán trên Amazon. Thì trước đó thì chúng tôi cũng chia sẻ thật là chúng tôi rất là khó để làm việc với các nhà sản xuất Việt Nam, bởi vì chúng tôi xuất thân là dân văn phòng đi ra thì cái nguồn lực của mình nó rất là hạn chế. Đó, đi gặp một cái nhà sản xuất lớn Việt Nam thì hầu như họ từ chối, bởi vì họ bảo là cái đơn hàng nhỏ quá, họ không thể sản xuất được. Thế là chúng tôi không thể đặt hàng Việt Nam được, mà chúng tôi vẫn phải nhập từ Trung Quốc, từ 1688 hoặc là Alibaba. Thì đấy là những đơn hàng đầu tiên. Và chúng tôi vẫn là trăn trở là làm thế nào để có thể bán được hàng Việt đi. Thì bắt đầu là rất là may mắn có một số nhà sản xuất là thấy chúng tôi có được những cái đơn hàng trên Amazon và họ đồng ý là sản xuất cho chúng tôi những cái đơn hàng nhỏ, bắt đầu từ khoảng vài chục sản phẩm đến vài trăm sản phẩm đi.
Thì đây là những sản phẩm đầu tiên mà chúng tôi bán trên Amazon là cái túi này. Thì năm 2017, 2018 nó cũng tạo thành một cái hot trend và bây giờ sản phẩm vẫn đang rất là bán rất là tốt ở trên Amazon. Nhưng tất nhiên là cái giá bán hiện tại so với thời chúng tôi mới bán thì là nó đã giảm xuống rất là nhiều rồi, bởi vì bây giờ có nhiều người cạnh tranh và cùng bán cái sản phẩm này. Thời chúng tôi mới bán thì sản phẩm này có giá là 65 đô anh chị nhé. Và hiện tại thì giá nó khoảng tầm là 25 đô. Đó. Có rất nhiều người bán thì cái sản phẩm này đã bị cạnh tranh rất là nhiều rồi. Và tất nhiên là chúng ta sẽ có nhiều sản phẩm khác nữa. Thì đây là rất nhiều sản phẩm mà chúng tôi đã bán ở trên Amazon hoặc là cùng với các thương hiệu Việt Nam bán. Thì anh chị có thể nhìn thấy là như đồ gia dụng của Sun House, rồi là một số thương hiệu như Tanisa, rồi Mây Tre Ngọc Sơn, rồi đồ thời trang em bé, rồi là những cái thực phẩm gia dụng và đồ bếp, cũng như là những cái gia vị của Việt Nam. Thì chúng tôi bắt đầu là đến năm nay chúng tôi bán nhiều hơn những sản phẩm tiêu hao. Thì chúng tôi nhận thấy rằng là cái nhu cầu mà khách hàng trên Amazon họ mua lặp lại rất là nhiều. Đó, và thông thường thì khi mà khách hàng họ quay lại chúng tôi là khoảng 30%. Những cái khách hàng mà mua những hạt điều hoặc là gia vị của chúng tôi trên Amazon thì tỷ lệ phần quay lại là lên tới 30%. Bởi vì trên Amazon thì có cái nút là subscribe. Khi mà khách hàng họ thích rồi thì họ sẽ bấm vào cái nút đó và cứ một tuần hoặc là một tháng thì người tiêu dùng người ta sẽ tự động là được Amazon giao hàng đến tận nhà. Thì cái việc mà khách hàng quay trở lại nó rất là tốt. Thì chúng tôi đang tập trung nhiều hơn vào cái phân khúc hàng tiêu hao này. Và đây là một số những cái sản phẩm mà chúng tôi mới bán thôi, và chúng tôi cũng đồng ý với anh Bruce là gì? Việt Nam chúng ta đang chậm hơn nước bạn, chậm hơn Trung Quốc khoảng tầm 10-15 năm, và chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta đang ở bước đầu thôi. Nên là cơ hội còn rất nhiều cho các anh chị ở đây, chúng ta có thể là 10 năm nữa chúng ta có thể bắt kịp hoặc là theo kịp các cái nhà bán hàng rất là tốt của Trung Quốc như hiện tại. Đấy, thì chúng tôi luôn luôn quan niệm rằng là chúng tôi đang ở bước khởi đầu, chúng tôi vẫn là công ty khởi nghiệp và chúng tôi mong muốn là hợp tác với tất cả các anh chị ở đây. Chính vì thế nên là chúng tôi nghĩ rằng là tất cả chúng ta đều có thể trở thành những người đồng hành, những người bạn cùng nhau để kinh doanh trên thị trường quốc tế rất là rộng lớn. Thì tầm nhìn 10 năm tới chúng tôi nghĩ rằng là chúng tôi sẽ có một công ty cốt lõi vẫn là công ty Ecomstone hiện tại của chúng tôi, sẽ tập trung vào các cái mảng dịch vụ để hỗ trợ cho người bán hàng Việt Nam ra toàn cầu. Và song song đấy thì chúng tôi sẽ có một công ty bên trên để chúng tôi làm một công ty holding để thu hút nguồn vốn cũng như là những cái nguồn lực khác nhau để hỗ trợ cho các dự án và các cái công ty bên dưới. Và chúng tôi sẽ có hợp tác với các cái đối tác như là Amazon, như là WordFirst hoặc là các cái đối tác khác để có những cái chương trình training đào tạo cho seller và cho người bán hàng Việt Nam để làm sao mà chúng ta tiếp cận với những cái công nghệ mới nhất, những kiến thức mới nhất như thế này để chúng ta không bị tụt hậu trong cái cuộc chơi toàn cầu rất là cạnh tranh. Và chúng tôi có một cái hub để kết nối những cái nhân tài cũng như là những seller mà có mong muốn là cùng nhau chúng ta chơi một cái game lớn, thì chúng ta sẽ cùng nhau ở trong cái mô hình như này. Và tất cả mọi người đều có những cái lợi ích, chúng ta không sợ là chúng ta bị cạnh tranh hay bị mất cái quyền lợi ở trong cái mô hình như này cả. Và sau rất là nhiều những cái thử nghiệm thất bại thì thực sự là như nếu anh chị nào mà đã làm Amazon cách đây khoảng 6-7 năm ấy, thì biết rằng là Việt Nam chúng ta còn không đăng ký được bằng những thông tin Việt Nam. Đấy, số điện thoại chúng ta còn không xác minh được, tôi phải mua số điện thoại của bên Mỹ và nhiều khi là quên trả tiền thì bị khóa cái số điện thoại đấy và cũng mất tài khoản luôn. Đấy, và có rất nhiều những cái rào cản khác. Thì đến năm 2019 là Amazon mới chính thức có mặt tại Việt Nam và hỗ trợ cho người bán hàng Việt Nam. Thì từ đấy là có nhiều rào cản mới được tháo gỡ hơn. Chứ còn ngày trước mà để mở được một tài khoản Amazon cũng rất là khó. Thì tôi nghĩ rằng là hiện nay chúng ta đã có rất nhiều những cái nền tảng hoặc rất nhiều những đối tác giống như WordFirst đã giúp chúng ta mở thông cái cánh cửa ra thế giới rồi, thì cái cơ hội chúng ta nó đang rất là rộng mở. Thì từ những thất bại và những trải nghiệm chúng tôi thì chúng tôi theo một cái mô hình là 4 bước, tức là đầu tiên chúng ta phải lập kế hoạch rất là chi tiết, thứ hai là chúng ta thực thi. Tại vì có thực thi thì chúng ta mới lại học hỏi được và tối ưu được cái quy trình đấy, và tiếp theo là chúng ta cứ lặp lại nó nhiều lần đến khi mà chúng ta thành thạo thì chắc chắn là chúng ta sẽ có được những cái kết quả rất là tốt. Thì đây là một số những cái checklist mà chúng tôi đã tập hợp lại, thì hy vọng rằng anh chị có thể là nếu chị nào có thể bên dưới chụp lại được cái checklist này và chúng ta thử xem là những cái checklist này của chúng tôi so với những cái checklist của anh chị, xem là chúng ta đang có nhiều hơn hay ít hơn cái nào. Thì tôi hy vọng rằng cái checklist này của chúng tôi có thể giúp anh chị là bổ sung những cái công đoạn mà anh chị còn đang thiếu ở trong cái hành trình mà bán hàng xuyên biên giới của mình. Thì chúng tôi có 10 cái checklist lớn. Thứ nhất là về brand thì chúng ta sẽ phải có một cái thương hiệu, đúng không ạ? Chúng ta có logo, có một cái slogan gì đó.
và chúng ta phải có một cái tầm nhìn, cái sứ mệnh thì cái thương hiệu đấy nó mới lớn được. Bởi vì nếu như chúng ta chỉ có một cái sản phẩm chúng ta bán ấy, thì chúng ta không thể nào mà chúng ta chia sẻ cái tầm nhìn, cái ước vọng của mình đối với những người tiêu dùng để người ta đồng cảm thì người ta mới theo mình, với trung thành với mình được. Thì chúng tôi luôn luôn nghĩ rằng những cái đấy nó rất là quan trọng. Và tiếp theo là gì? Là chúng ta phải có một cái nền tảng. Nền tảng đây là chúng ta phải có những cái người founder, người sáng lập công ty, những cái rules, những cái gọi là những cái quy định, quy trình của công ty, đúng không ạ? Tiếp theo là sẽ có những cái nhân sự tài năng giống như anh Sky Giang anh vừa nãy chia sẻ là anh ấy phải có rất nhiều nhân sự làm trong đội team R&D để tìm ra sản phẩm mới, đúng không ạ? Ví dụ như vậy. Và chúng ta cần phải có nguồn vốn thì ở đây tôi biết là có rất nhiều các shark ở đây, đúng không ạ? Chúng ta có thể là không làm trực tiếp nhưng chúng ta có thể là đầu tư vào những cái dự án, những cái công ty tiềm năng. Đó. Và chúng ta sẽ có rất nhiều các cái đối tác, những cái mentor. Thì ở đây có một số anh chị làm về training, về đào tạo những kỹ năng, ví dụ như là về tài chính hay là về logistics hay gì đấy, về xuất nhập khẩu, thì chúng ta có thể ngồi lại để chúng ta cùng nhau chia sẻ những kinh nghiệm của mình. Đấy. Thì đây là một số những cái ý chính, và thời gian nó không cho phép, cho nên là xin hy vọng là anh chị cứ chụp lại để chúng ta tham khảo. Còn tôi sẽ chia sẻ một số những cái dấu mốc chính thôi. Đấy, thì những cái công việc quan trọng mà anh chị sẽ phải làm để bước được cái hành trình mà như anh một số speaker vừa nãy có chia sẻ là chúng ta được từ 0 đến 1 triệu đô là cái mô hình mà chuẩn để chúng ta bắt đầu có những cái bước tiến nó xa hơn. Thì cái giai đoạn này tôi nghĩ là cái giai đoạn mà khó khăn nhất. Đấy, bởi vì chúng tôi phải trải qua mất khoảng tầm 2 năm rưỡi để đạt được cột mốc 1 triệu đô đầu tiên này. Thì tôi nghĩ rằng là với những cái hỗ trợ của rất nhiều những đối tác và rất nhiều các nền tảng bây giờ thì cái khả năng mà anh chị có thể đạt được cái con số này thì có thể nhanh hơn rất là nhiều, có khi chỉ mất tầm khoảng 6 tháng đến 1 năm thôi. Đấy, hoặc là có khi còn nhanh hơn nếu như anh chị có đủ nguồn lực. Đó. Thì đầu tiên là chúng ta phải có một cái brand name và logo và rất nhiều những cái công việc như này thì mọi người thấy là nó rất là khó, đúng không? Chúng ta không thể nghĩ được, thì rất là may là chúng ta có những cái công cụ. Ví dụ như là hiện nay chúng tôi sử dụng những cái ChatGPT hoặc AI để chúng tôi đưa ra được những cái demo, những cái gọi là concept về hình ảnh, về thương hiệu, về câu chuyện mà chúng tôi chỉ trong vòng khoảng tầm 3 đến 5 phút là chúng tôi đã có được đầy đủ tất cả những cái việc mà ngày trước chúng tôi phải thuê team bên nước ngoài, bên Mỹ hoặc là trên Fiverr hoặc trên Upwork, họ viết trong tầm khoảng là 1 tuần thì chúng tôi mới có kết quả. Thì bây giờ chỉ trong vòng 3 phút, 5 phút là chúng tôi hỏi AI là nó đã cho chúng tôi một cái demo về cái hướng làm như thế nào rồi. Đấy. Thì cái cách đặt câu hỏi như này là chúng tôi cố gắng làm sao mà hỏi chi tiết nhất có thể. Ví dụ như nếu anh chị chỉ hỏi là ChatGPT hoặc AI cho anh một cái câu chuyện thương hiệu thì nó sẽ viết rất là lung tung, đúng không ạ? Nhưng nếu mà anh chị hỏi chi tiết hơn, ví dụ như là nó hỏi là tôi là một thương hiệu về Vietfruit, chúng tôi kinh doanh những cái sản phẩm organic trên Amazon và chúng tôi có một cái tầm nhìn sứ mệnh như này, chúng tôi có một cái mong muốn, khát vọng như này, thì lúc đấy AI họ sẽ viết ra rất là sâu chuỗi những cái dữ liệu đấy của chúng ta ra để đưa ra một cái brand story nó rất là đúng và chuẩn những cái gì mà chúng ta muốn. Đó. Thứ hai là chúng ta xây dựng nền tảng. Nền tảng thì ở đây chúng ta sẽ có những cái mô hình kinh doanh, đúng không ạ? Mô hình kinh doanh thì chúng tôi chọn ở đây là Amazon FBA, bởi vì mọi người cũng thấy là hầu hết những diễn giả ở đây họ cũng chia sẻ là Amazon vẫn là một cái nền tảng mà lớn nhất chúng ta để có thể chúng ta nhanh chóng ra thế giới được. Thứ hai là chúng tôi có một cái đội nhóm thì chúng tôi không cần những người quá là tài năng, nhưng mà chúng tôi có cùng một cái tầm nhìn, cùng một cái sứ mệnh để chúng tôi có thể đi đến đích cùng nhau. Và thứ ba là chúng tôi sẽ phải kêu gọi các cái vốn đầu tư của các cái nhà đầu tư khác, chứ nguồn lực của chúng tôi thì thực sự là ban đầu cũng không có nhiều. Anh em thì toàn là dân văn phòng đi ra thì cũng có một chút tích lũy thôi, nhưng mà thực sự là đi 2-3 lô hàng là đã hết hàng, là đã hết tiền rồi. Hàng thì chưa bán hết nhưng mà tiền đã tiêu hết rồi. Thì đấy là cái mà rất là đau xót, vì tôi nghĩ rằng nếu như có nguồn lực đủ thì mới đi xa được. Đấy, cuối cùng là gì? Chúng ta phải có các đối tác. Thì rất may ở đây chúng ta có hiện nay có Amazon rồi, WorldFirst cũng vào Việt Nam rồi này, và rất nhiều các đối tác ở đây, Wayfair rồi, 1688 rồi, rất nhiều các đối tác khác sắp tới sẽ vào Việt Nam nữa, thì chúng ta sẽ có một cái nguồn lực rất là tốt để hỗ trợ. Thứ hai là chúng ta nên là nghiên cứu thật kỹ thị trường. Thì ở đây là chúng ta sẽ có mấy cái yếu tố cần phải làm. Thứ nhất là chọn thị trường ngách vừa sức thôi. Đấy. Thì trên Amazon hoặc là trên các nền tảng thương mại điện tử chúng ta có rất nhiều những cái ngách nhỏ. Ví dụ như chúng tôi bán những cái ngách rất là nhỏ thôi. Đấy. Thì chúng ta sẽ dễ mà tiếp cận hơn. Cái thứ hai là chúng ta chọn tệp khách hàng. Đấy. Chứ chúng tôi không bảo là chúng ta đánh một cái thị trường quá lớn mà chúng ta đánh rất là nhiều các đối tượng khách hàng khác nhau thì thực sự rất là khó và không đủ nguồn lực. Và thứ ba là chúng ta phải biết là
mình là ai và mình đang ở đâu. Đó. Thì phân tích những điểm mạnh, điểm yếu của bản thân cũng như của doanh nghiệp của mình, của đội nhóm của mình để tìm ra được một cái phân khúc mà chúng ta có thể chiếm lĩnh được. Và cuối cùng là chúng ta lập những cái kế hoạch thật kỹ trước khi khởi hành để chúng ta biết là cái đích đến của mình ở đâu rồi. Thì như cách chúng tôi build lên là một là để tạo ra dòng tiền, thứ hai là tạo những cái giá trị của cái thương hiệu đấy để khi cần thì chúng ta có thể bán được hoặc là gọi vốn được. Thì chúng tôi liệt kê rất là kỹ những cái chi phí, những cái doanh thu lợi nhuận của chúng tôi có thể đạt được trong 1 năm tới, 2 năm tới hoặc 3 năm tới, và chúng tôi sẽ cần phải đầu tư bao nhiêu tiền để chúng tôi có được những cái giai đoạn, ví dụ như khi nào cần tiền thì chúng tôi cần phải gọi vốn, và khi nào mà cần huy động nguồn lực thì chúng tôi huy động nguồn lực thì mới đi xa được. Chứ nếu mà chúng ta chỉ có một kế hoạch thôi và chúng ta chưa chuẩn bị những cái nền tảng hoặc là những cái bài toán về kinh doanh thì chắc chắn là chúng ta sẽ đi đến giữa đường là chúng ta sẽ bị gãy. Thứ tư đó là chúng ta cần phải hoàn thiện và phát triển sản phẩm. Đấy thì chúng ta hãy đi từ bước nghiên cứu sản phẩm rồi đến lựa chọn nhà cung cấp và đóng gói nhãn mác bao bì. Thì ví dụ như đây là một cái case study chúng tôi vừa mới làm gần đây, là một cái sản phẩm là hạt điều của Việt Nam. Thì chúng tôi nhận thấy rằng là tất cả những cái hạt điều bán trên Amazon hiện tại thì đều đóng theo cái dạng là đóng hộp nhựa như này. Đấy, và khi mà khách hàng họ mở ra ăn thì họ bị ỉu, bị mốc, đúng không ạ? Thì chúng tôi nghĩ rằng là một cách rất là dễ tiếp cận là gì? Chúng tôi đóng thành các cái pack nhỏ như này. Đấy, thì khi mà khách hàng họ xé ra họ ăn ấy, thì thứ nhất là họ đỡ bị hao phí. Cái thứ hai là gì? Họ kiểm soát được cái calo họ nạp vào cơ thể. Người Mỹ đến 90% là bị béo phì. Họ rất là sợ những cái việc là họ ăn quá nhiều bị tăng cân. Đấy, thì họ có thể sử dụng được, họ kiểm soát được lượng calo nạp vào cơ thể. Và rất nhiều các cái comment cho 5 sao bởi vì là họ có thể cho con họ mang đi chơi thể thao hoặc là trong những cái hoạt động mà ngoài trời thì họ có thể cầm theo được, rất là tiện. Đấy, thì một cái thay đổi nhỏ về cách đóng gói bao bì thôi cũng có thể khiến là chúng ta nổi bật và chúng ta có thể chiếm lợi thế được. Và chúng ta có thể sử dụng một số các cái tools, ví dụ như là chúng tôi sử dụng cái trang web là Minea để check các xu hướng nổi bật ở trên social hiện nay, để chúng tôi biết là xu hướng hiện tại người tiêu dùng đang thích cái gì, đang like cái gì, đang share cái gì nhiều, đúng không ạ? Để chúng ta có thể nắm bắt được cái xu hướng thị trường. Và chúng tôi sử dụng một cái công cụ nữa là công cụ Helium 10 để tìm kiếm sản phẩm. Thì có rất nhiều các tiêu chí ở đây, ví dụ như là chúng ta sẽ muốn cạnh tranh với lại đối thủ có bao nhiêu review, có rating như thế nào, rồi là có doanh thu như nào, thì chúng ta có thể dùng cái tool này để chúng ta lọc các cái từ khóa hoặc các cái sản phẩm mà chúng ta tiềm năng để phù hợp với cái ngách mà chúng ta mong muốn. Đấy. Cái thứ 5 là gì? Là chúng ta nên chuẩn bị những cái pháp lý rất là kỹ. Năm vừa rồi thì chúng tôi cũng bị liên quan đến một số những cái liên quan đến pháp lý và chúng tôi không có kinh nghiệm. Ví dụ như là những sản phẩm chúng tôi thiết kế và chúng tôi làm ra nhưng chúng tôi lại không đăng ký sở hữu bản quyền, thì có bị một số những cái liên quan đến khách hàng họ kiện. Và bởi vì chúng tôi là không đăng ký cái đấy cho nên là rất là khó để có thể là thắng kiện được. Thì chúng tôi chọn một cái giải pháp là gì? Là phải nộp phạt. Nộp phạt thì sẽ rất là tốn, bởi vì chúng ta khi đấy họ sẽ xem là trong cái tài khoản trong balance của chúng ta có bao nhiêu tiền để chúng ta phải chia với cái người đi kiện. Đấy là chúng tôi thiệt hại rất là nhiều. Thì những cái đấy thì chúng tôi thấy rằng là mình không có kinh nghiệm, bởi vì mình không kinh nghiệm cho nên là mình không có sự chuẩn bị. Thì tất cả những cái liên quan đến tài khoản bán hàng hay là tài khoản cổng thanh toán, ví điện tử, rồi là giấy phép chứng chỉ là chúng ta phải chuẩn bị trước. Đấy, trước khi chúng ta chơi một cái game gì đấy chúng ta phải học luật trước thì chúng ta mới đỡ bị thiệt hại. Và đây là cái công đoạn mà tôi nghĩ là quan trọng nhất đối với lại những người seller, những người bán hàng, là chúng ta cần phải đầu tư vào rất là nhiều vào cái marketing và cái hình ảnh. Bởi vì khi mà chúng ta bán hàng online thì cái việc mà khách hàng người ta nhìn thấy đầu tiên là những cái hình ảnh, sản phẩm và những cái video đó, thì chúng ta cần phải đầu tư cho nó thật là chất lượng để nó biến thành cái người bán hàng 24/7 của mình. Chúng ta ở đây chúng ta ngồi họp mặt ở đây, đúng không ạ? Mà những cái listing đấy, những cái trang bán hàng đấy nó vẫn bán hàng cho chúng ta để tạo ra doanh thu lợi nhuận, thì chúng ta cần phải đầu tư cho nó xứng đáng. Thứ hai là chúng ta cần phải có một cái chiến lược tập trung vào một giai đoạn nào đấy, ở một cái nền tảng nào đấy thật kỹ đã. Ví dụ như ban đầu chúng tôi sẽ chọn Amazon là kênh mà chúng tôi tập trung vào, thì sau đấy chúng tôi mới lan sang các nền tảng khác, ví dụ như là Shopify hoặc là TikTok. Đấy, bởi vì Amazon là đã được chứng minh cái tốc độ bán hàng và tỷ lệ chuyển đổi nó cao nhất rồi, thì chúng tôi phải tập trung vào cái thị trường đấy ở trong giai đoạn đầu đã. Đó. Còn tất nhiên là có một số những sản phẩm có thể là cồng kềnh hoặc là những sản phẩm mà giá trị cao chẳng hạn, thì chúng ta sử dụng kênh khác, nhưng mà chúng ta cần phải tập trung vào làm tốt một cái thị trường trước đã, để chúng ta hãy dùng cái nguồn lực đấy để chúng ta đánh sang thị trường khác sau này.
Đấy thì chúng tôi tập trung rất là nhiều vào Amazon. Tất cả các nguồn lực chúng tôi đổ vào Amazon trước, sau đấy thì chúng tôi tạo ra cái tỷ lệ chuyển đổi và cái gọi là cái niềm tin của người tiêu dùng ấy. Thế sau đấy chúng tôi mới sử dụng nó để đưa sang các cái social media khác để chúng tôi gọi là đòn bẩy nó lên. Bài học kinh nghiệm của chúng tôi trong cái giai đoạn đấy, thứ nhất là chúng tôi đi từng bước nhỏ thôi. Tại vì khác với lại ở Trung Quốc là họ phát triển hơn chúng ta 10 năm rồi, đúng không ạ? 10 năm, 15 năm rồi, cho nên là tôi nhận thấy rằng các anh chị speaker trước nói chúng ta rất là nhiều về những cái supply chain, đúng không? Cái hệ thống mà giúp vận hành cả cái business đấy, nó không phải đơn thuần chỉ là việc bán hàng đâu, mà nó đằng sau nó là các cái nhà cung cấp giải pháp, rồi cung cấp vận chuyển, rồi là cả một cái chuỗi cung ứng chạy đằng sau nữa. Thì Việt Nam chúng ta đang bị rất là thiếu những cái điều đấy. Chính vì thế chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta đi từng bước nhỏ trước, khi mà có đầy đủ các cái nền tảng, các cái hệ thống hỗ trợ thì chúng ta mới đẩy quy mô của chúng ta lớn lên. Đấy, bởi vì nếu mà chúng ta đi nhanh và không có sự chuẩn bị trước thì chúng ta sẽ rất là dễ gấp vấp. Thứ hai là chúng ta nên tìm giải pháp. Vừa nãy thì anh Sky, tôi rất là, tại sao tôi nhắc đến anh Sky nhiều, bởi vì tôi thấy là cái hành trình của anh rất là giống của chúng tôi. Đấy, cứ đi một đoạn thì lại bị vướng một cái này, xong lại tìm thấy một kênh mới xong lại vướng, lại tìm một kênh khác. Đấy thì chúng ta cứ đi tìm giải pháp như vậy thì sau này chúng ta sẽ tổng hợp lại thành một cái như kiểu như là một cái lộ trình mà chúng ta đi nó một cách thông suốt. Và cuối cùng là gì? Là làm việc đội nhóm. Thì chúng tôi nhấn mạnh rằng gì? Đội nhóm ở đây không có nghĩa rằng là chỉ đội nhóm ở trong công ty chúng ta, mà đội nhóm ở đây là tất cả chúng ta ở đây, tất cả những người cùng làm trong lĩnh vực thương mại điện tử xuyên biên giới, tất cả những đối tác, tất cả những người có lợi ích ở trong cái cuộc chơi toàn cầu này, thì chúng ta hãy kết nối lại để chúng ta tạo nên những cái giá trị lớn hơn, và những cái giá trị đấy không chỉ cho chúng ta mà cho cả cộng đồng nữa. Thì tôi xin kết thúc cái phần trình bày của mình và kính chúc mọi người, các quý vị cũng như là anh chị thật nhiều sức khỏe và thành công. Xin cảm ơn ạ.